Đậu da cam tôi đây, nổi tiếng toàn thế giới. Quả cam xưa và nay, tôi sơn lên tươi mới. Tôi là màu da cam. Màu vàng chanh chua nói, màu vỏ cam là chi, sánh với màu mặt trời, hãy nhìn lại mình đi. Màu vàng chính là tôi. Màu xanh lục ngẫm nghĩ. Các bạn ơi nhầm rồi, màu vỏ cây xanh rì mới quan trọng nhất đời. Màu xanh lục rất quan trọng. Thế còn màu bầu trời, mọi người quen rồi sao? Xem lại đi bạn ơi. Màu xanh lam nhẹ nhàng. Bầu trời có màu xanh lam của tôi. Màu tràm rộng cất cao. Các bạn thật là chán, thân lá trộn rần rào mới đẹp nhất thế gian. Màu tràm đẹp nhất. Màu tím nói nhẹ nhàng, khoe khoang thật đáng ghét. Đầm thắm và mơ màng, ai ngoài Violet. Màu tím rất đầm thắm. Màu đỏ nghe thấy hết, liền quả quyết chu môi. Nhưng tôi mới xinh đẹp, các bạn sai cả rồi. Màu đỏ thật xinh đẹp. Chàng hạ sĩ mỉm cười, vẽ cầu vồng giữa trời. Bảy màu bừng sáng tươi, rực rỡ đẹp tuyệt vời. Chúng ta là bảy sắc cầu vồng.